여러분 안녕하십니까? 이번 시간에는 제12과 전화를 공부합니다. 이번 시간에도 열심히 공부합시다. Các bạn thân mến, chủ đề bài học ngày hôm nay của chúng ta là chủ đề điện thoại. Sau phần bài học này, các bạn sẽ biết cách gọi điện thoại, sẽ biết một số những câu thoại khi sử dụng điện thoại để nói chuyện. Các bạn thân mến, chúng ta sẽ chuyển sang phần nội dung từ vựng. Ở nội dung từ vựng bài ngày hôm nay, các bạn sẽ học các từ liên quan đến điện thoại và học cách gì đấy ạ? Gọi điện thoại. Trước khi vào bài, các bạn hãy xem sách giáo khoa để có thể tiếp thu nội dung một cách hiệu quả nhất nhé. 집, 공중, 휴대, 전화, 집전화, 공중전화, 휴대전화, 전화번호, 연락처, 전화요금, 전화카드, 국내전화, 국제전화, 수신자 부담, 인터넷 전화, 국가번호, 지역번호, 전화번호, 전화를 걸다, 전화를 하다, 전화가 오다, 전화를 받다, 전화를 바꾸다, 전화를 끊다, 통화 중이다, 문자 메시지를 보내다, 문자 메시지를 받다, 답장을 보내다, 답장을 받다, 여보세요? 그런데요? 거기지요? 실례지만 누구세요? 계세요? 지금 없는데요. 바꿔주시겠어요? 잠깐 외출하셨는데요. 메모 좀 전해주세요. 말씀 좀 전해주세요. 메모 전해드리겠습니다. 말씀 전해드리겠습니다. 다시 전화하겠습니다. 누구라고 전해드릴까요? Các bạn đã nghe rõ những cái phần từ mới ở trong bài ngày hôm nay chưa? Các bạn hãy thử xem tôi và cô Kim sử dụng những cái từ mới đấy trong hai tình huống hội thoại sau đây. Tình huống hội thoại thứ nhất là tôi gọi điện thoại và gì đây ạ? Muốn gặp một ai đó. Đầu tiên tôi sẽ nói là gì? 여보세요. Các bạn nghe câu này nhiều rồi đúng không ạ? Tiếp theo tôi sẽ nói là gì? 거기 뭐뭐 맞습니까? Ví dụ cô Kim đang làm ở trường đại học Hàn Quốc, tôi sẽ nói là gì? 거기 한국대학교 맞습니까? 네, 그런데요. 네. Tôi hỏi là đấy có phải là trường đại học Hàn Quốc hay không? Cô Kim trả lời là gì ạ? Vâng, đúng thế. Đấy, tôi sẽ nói là gì đây ạ? 김 선생님 아니면 김 씨, 은경 씨 좀 부탁합니다. Ví dụ như tôi muốn gặp ai đó. Tôi muốn gặp ai đó thì tôi sẽ nói là ví dụ tôi muốn gặp cô 은경. 은경 씨 좀 부탁합니다. Hay tôi muốn gặp một người khác chẳng hạn thế thì tôi sẽ nói tên của người đó và 부탁합니다 có nghĩa rằng là gì đấy? Hãy đổi máy cho tôi, hãy chuyển máy cho tôi đến người này. Để cô Kim sẽ trả lời là gì? 네, 잠깐만 기다리세요. Vâng, vậy là người nhận điện thoại thì người ta sẽ nói là vâng, chờ một lát nhé. Như vậy có nghĩa là máy sẽ được nối. Đây là tình huống thứ nhất trong việc gọi điện thoại. Chúng ta sẽ chuyển sang tình huống thứ hai. Tình huống thứ hai là gì đấy ạ? Tôi gọi điện thoại nhưng cái người đó sẽ không có ở vị trí mà có thể nghe được điện thoại. Tôi sẽ bắt đầu là gì? 여보세요. Đấy, và sau đó tôi lại tiếp tục là gì? 거기 한국대학교 맞습니까? 네, 그런데요. Vâng, đến đây thì các bạn thấy nó cũng giống như là đoạn tình huống lúc nãy đúng không ạ? Tức là trong bất kỳ một cái tình huống nào khi chúng ta gọi điện thoại thì chúng ta đều alo và hỏi xem là đó có phải là nơi mà chúng ta đang gọi đúng hay không. Thế thì và tôi sẽ nói là ví dụ tôi muốn gặp cô 은경 chẳng hạn thế tôi nói là 은경 씨 좀 부탁합니다. 지금 안 계세요. Để tình huống đã khác rồi đúng không ạ? Tôi nói là hãy đổi máy cho tôi với cô 은경. Thế và người nghe điện thoại thì người ta nói là gì? 지금 안 계세요. Bây giờ không có ở đây. Thế thì tôi sẽ phải hỏi là gì ạ? 언제 들어오세요? 3시쯤 들어오실 거예요. 네. Tôi hỏi là gì? Tôi nhận được cái thông tin là bây giờ cái người tôi cần gặp người ta không ở đấy. Thế thì tôi sẽ phải hỏi là vậy thì khi nào người đấy sẽ quay lại? Chẳng hạn là như thế. Thế và người kia thì người nghe máy thì sẽ trả lời tôi là gì? Khoảng mấy giờ thì người đó sẽ quay lại. Đấy, các bạn xem đấy ạ. Chúng ta có hai tình huống hội thoại và các bạn hãy cố gắng nhớ những cái câu thoại đơn giản nhất như thế này khi bắt đầu các cái cuộc thoại bằng điện thoại với Hàn Quốc nhé. 집, 공중,
휴대, 전화, 집전화, 공중전화, 휴대전화, 전화번호, 연락처, 전화요금, 전화카드, 국내 전화, 국제전화, 수신자 부담, 인터넷 전화, 국가번호, 지역번호, 전화번호, 전화를 걸다, 전화를 하다, 전화가 오다, 전화를 받다, 전화를 바꾸다, 전화를 끊다, 통화 중이다, 문자 메시지를 보내다, 문자 메시지를 받다, 답장을 보내다, 답장을 받다, 여보세요? 그런데요? 거기지요? 실례지만 누구세요? 계세요? 지금 없는데요. 바꿔주시겠어요? 잠깐 외출하셨는데요. 메모 좀 전해주세요. 말씀 좀 전해주세요. 메모 전해드리겠습니다. 말씀 전해드리겠습니다. 다시 전화하겠습니다. 누구라고 전해드릴까요? Các bạn thân mến, chúng ta sẽ chuyển sang phần nội dung ngữ pháp. Ở phần nội dung ngữ pháp thứ nhất trong bài ngày hôm nay, chúng ta sẽ học về 3 tiểu từ eke, hante và ke. Đây là những tiểu từ mà gắn cùng vào với danh từ chỉ người để khiến cho là gì đấy ạ? Hành động mà người ta thực hiện đó là hướng đến ai? Là hướng về phía người nào? Các bạn sẽ nghe cô Kim hướng dẫn về cái tiểu từ này nhé. 흐엉 씨가 은경 씨에게 선물을 주었습니다. 네, 선물은 주었습니다. 네, 흐엉 씨, 저 은경 씨 선물을 주었습니다. 흐엉 씨가 여기 있을까요? 흐엉 씨가 은경 씨 네, 자, 주었습니다. 무엇을? 선물. 네, 흐엉 씨가 은경 씨에게 선물을 주었습니다. 네, 제가 현우 씨한테 전화했어요. 제가 현우 씨 무엇을 했습니까? 전화. 네, 전화. 제가 현우 씨에게 전화했습니다. 네. Các bạn thấy đấy ạ, như vậy là ở đây có gì đấy ạ? Tôi tặng quà cho cô Ân Kiêng, đúng không ạ? Cô Ân Kiêng lại gọi điện cho anh Hiên U. Vậy thì cái hành động tặng quà hướng đến ai? Hướng đến cô Ân Kiêng thì ở cạnh cô Ân Kiêng sẽ có tiểu từ eke. Thế điện thoại thì hướng đến ai? Điện thoại thì hướng đến anh Hiên U. Vậy cho nên ở cạnh anh Hiên U sẽ có tiểu từ eke hoặc là 한테. 네. 에게하고 한테가 같습니다. 네. 하지만 말합니다. 친구하고 이야기합니다. 한테를 많이 이야기합니다. 네. 볼까요? 자, 유나 씨 동생 받침이 없습니다. 있습니다. 모두 에게입니다. 그래서 유나 씨에게, 동생에게입니다. 한테도 같습니다. 받침이 없습니다. 받침이 있습니다. 모두 한테입니다. 유나 씨 한테, 동생 한테. 네. 다시 이야기합니다. 에게하고 한테는 뜻이 비슷합니다. 하지만 말합니다. 한테를 더 자주 이용합니다. 네. 다음. 선생님께 전화를 드리세요. 네. 자, 전화를 하다, 할아버지, 할머니, 아버지, 어머니, 선생님께 드립니다. 주다, 높임말 드리다입니다. 네. 자, 그런데 선생님에게 아닙니다. 높임말입니다. 선생님께 전화를 드리세요입니다. 네.
Các bạn thân mến, ở cái màn hình này thì cô Kim đang hướng dẫn cho các bạn là cái tiểu từ, cũng vẫn là tiểu từ mà gì để hành động đấy hướng đến ai, như các bạn vừa mới học là từ eke và từ hante. Nhưng trong trường hợp nếu nó là kính ngữ, tức là đối với những đối tượng mà cao hơn các bạn, đấy, thì các bạn muốn thể hiện kính ngữ thì các bạn thay vì là dùng eke hoặc là hante thì các bạn sẽ dùng một từ này là ke thôi nhá. Thế và các bạn hãy nhớ là ke thì thường đi với cả từ đi tả, nhớ là như vậy ạ. Để 깨도 같습니다. 받침이 없습니다. 받침이 있습니다. 모두 깨를 씁니다. 네. 그래서 어머니께, 선생님께 말합니다. 아까 박 선생님이 선생님께 전화하셨어요. 그래요? 그럼 제가 박 선생님께 전화를 드리겠습니다. Đấy, các bạn vừa nhìn thấy đấy ạ, ở đoạn thoại như thế này tôi nói với cô Kim là lúc nãy đấy thầy Park vừa mới gọi điện cho cô đấy. Đấy, thế thì ở đây gì ạ? Tôi cũng sử dụng kính ngữ, phép lịch sự là ở đây, đúng không ạ? Thế và cô Kim nói là thế thì tôi sẽ phải gọi lại cho thầy Park. Đấy thì cô Kim cũng dùng kính ngữ đối với cả thầy Park ở đây là chữ kê. Đấy, thế và các bạn hãy nhớ là chỉ trong những cái tình huống phải dùng kính ngữ, hành động đấy hướng đến người nào, người đấy đáng được tôn trọng chẳng hạn như thế thì chúng ta không dùng eke, không dùng hante mà chúng ta sẽ dùng kê và đi cùng với động từ sử dụng nó là kính ngữ. Để chúng ta sẽ chuyển sang phần nội dung ngữ pháp tiếp theo, đấy là gì đây ạ? Mẫu câu dùng chiman. Chiman tức là nội dung vế đằng trước và nội dung vế đằng sau mâu thuẫn với nhau. Các bạn sẽ xem cô Kim hướng dẫn nhé. 교실 밖은 춥지만 교실 안은 따뜻합니다. 네. 교실 밖은 춥습니다. 하지만 교실 안은 따뜻합니다. 네. 춥습니다. 하지만 교실 안은 따뜻합니다. 문장이 두 개입니다. 두 문장을 하나로 합니다. 네. 그리고 춥다. 반대말입니다. 네. 네, 따뜻합니다. 네. 춥지만, 밖은 춥지만 안은 따뜻합니다. 자, 다음 문장 볼까요? 한국어는 어렵지만 재미있어요. 네. 한국어는 어렵습니다. 여러분 좋아요? 아니요, 안 좋아요. 하지만 재미있어요. 하지만 재미있습니다. 다릅니다. 한국어는 어렵지만 재미있어요. 한국 여행은 힘들었습니다. 하지만 즐거웠습니다. 네. 문장 두 개를 하나로 만듭니다. 한국 여행은 힘들었지만 즐거웠습니다. 즐거웠어요. 네. Vậy với các cái ví dụ như thế này cô Kim vừa mới hướng dẫn cho các bạn thì các bạn đã nhận ra ý nghĩa của chiman là gì chưa ạ? Trong cùng một câu, đúng không ạ? Thế và chúng ta sẽ có gì ạ? Nửa vế bên này là nội dung mâu thuẫn với nửa vế bên này. Đấy, các bạn sẽ xem tiếp nhé. Để. 자, 여러분 앞에 보십시오. 지만 앞에 아, 으가 없습니다. 그럼 무엇을 생각합니까? 받침. 받침? 아니요. 네. 받침이 있습니다. 없습니다. 모두 같습니다. 네. 가다 가지만, 읽다 읽지만, 알다 알지만. 네. 받침이 있습니다. 없습니다. 있습니다. 르 받침입니다. 모두 지만입니다. Để cô Kim vừa hướng dẫn với các bạn về cách sử dụng của chiman, động từ có hay không có bắt chim hoặc là bắt chim riết, bắt chim là bất quy tắc đi chăng nữa thì chúng ta cũng coi như là không có bắt chim, không có sự phân biệt này. Để. 수연 씨에게 전화를 했어요? 네, 전화를 했지만 수연 씨가 전화를 안 받았어요. Để ở trong tình huống thoại như thế này, tôi hỏi cô ấy rằng là cô đã gọi điện thoại cho Suyen chưa? Cô ấy nói là gì? Tôi gọi rồi, đúng không? Gọi rồi nhưng mà. Đấy, tức là gì đấy ạ? Đấy thì các bạn sẽ thấy rằng là nội dung vế đằng trước và nội dung vế đằng sau của chiman là mâu thuẫn với nhau. Để chúng ta sẽ chuyển sang một nội dung tiếp theo, Uriako hata. Uriako hata này là gì đấy ạ? Mẫu câu để thể hiện ý đồ, dự định của người nói. Chúng ta thử xem cô Kim hướng dẫn nhé. 저는 이번 겨울방학에 수영을 배우려고 합니다. 네. 저는 이번 겨울방학에 수영을 배우고 싶어요. 그래서 저는 생각합니다. 수영을 배울 거예요. 배우고 싶어요. 생각합니다. 하지만 언제부터 배울 거예요? 어디에서 배울 거예요? 그것은 아직 모르겠습니다. 네. 생각 있습니다. 10년 후에 고향에서 살려고 합니다. 10년 후에 고향에서 살고 싶습니다. 살 거예요. 생각합니다. 하지만 고향 어디에서 살 거예요?
누구하고 살 거예요? 이것은 아직 모르겠습니다. 생각만 있습니다. 네. 주말에 가족과 함께 한국 음식을 먹으려고 합니다. 주말에 가족과 함께 한국 음식을 먹고 싶습니다. 생각이 있습니다. 하지만 한국 음식 무엇을 먹을 거예요? 어디에서 먹을 거예요? 이것은 아직 잘 모르겠습니다. 네. 생각만 하고 있습니다. 입니다. 네. Như cô Kim hướng dẫn cho các bạn đấy ạ, mẫu câu Udiako hata đứng đằng trước này sẽ là một cái gì đấy ạ? Một cái động từ, tức là để thể hiện là người nói định làm việc gì đấy, định làm hành động gì đấy. Ví dụ như là tôi định kỳ nghỉ đông thì sẽ học bơi, hay là gì ạ? 10 năm nữa tôi định sống ở quê, hay là gì ạ? Tôi định sẽ đi ăn món ăn Hàn Quốc cùng với gia đình vào cuối tuần này. Vậy trước Udiako là gì đấy ạ? Là việc chưa diễn ra, hành động chưa thực hiện, nhưng mà người nói có ý định đó. Để chúng ta sẽ xem một cái sự phân biệt ở đây, Udiako hata đấy và ulkoeo, hai cái này chúng ta vừa mới học xong. Thế thì một cái là Udiako hata thì cũng có nghĩa là ý đồ, ý định. Ulkoeo ở đây cũng là ý đồ, ý định. Vậy thì hai cái này khác nhau như thế nào ạ? Trong trường hợp mà các bạn dùng Udiako hata có nghĩa rằng là các bạn có ý định đấy nhưng mà chưa có kế hoạch cụ thể. Thế còn ulkoeo gần như nó là một gì đấy ạ? Một cái kế hoạch cụ thể rồi. ví dụ như tôi nói là gì? 이번 주말에 저는 한국에 가려고 해요. Tôi định là cuối tuần này tôi sẽ đi Hàn Quốc. Thế và tôi nói là 이번 주말에 한국에 갈 거예요. Đấy, cũng vẫn là câu ý định là cuối tuần này tôi đi Hàn Quốc. Nhưng mà 으려고 해요 có nghĩa là chưa khẳng định chắc chắn kế hoạch đấy, mới chỉ là ý đồ thôi. Thế còn 을 거예요 tức là gì? Tôi đã có cái kế hoạch đấy rồi và thậm chí tôi còn mua cả vé máy bay rồi nữa. Tức là gì đấy? Hai hành động, hai cái mẫu câu này đều thể hiện hành động dự kiến, nhưng mà khả năng chắc chắn thì cao hơn là ở đây. Đây. Chúng ta sẽ xem tiếp cô Kim hướng dẫn. 으려고 하다, 의가 있습니다. 자, 무엇을 생각합니까? 받침. 네, 받침입니다. 네. 가다 받침이 없습니다. 려고 해요. 네. 가려고 해요. 있다 받침이 있습니다. 그럼 네. 으려고. 네, 으려고 해요. 읽으려고 해요. 네. 알다. 리은 받침. 네, 르 받침이 있습니다. 알려고 해요. 네. 입니다. 네. 네. Vậy các bạn hãy nhớ những cái nội dung mà cô Kim vừa mới hướng dẫn cho các bạn về quy tắc của gì đấy? 으려고 하다. Có sự phân biệt việc có hay không có 받침 đứng ở động từ trước nó nhé. 이번 방학에 뭐 할 거예요, 김 선생님? 이번 방학에 가족들과 같이 여행을 하려고 해요. 어디로 여행은 가실 거예요? 그것은 아직 모르겠어요. 네, các bạn nhìn thấy đúng chưa? Tôi hỏi cô ấy là kỳ nghỉ này cô định đi đâu? Cô ấy nói là tôi định đi cùng với gia đình. Đấy, đi du lịch ở đâu đấy. Thế tôi mới hỏi là vậy sẽ đi du lịch ở đâu đấy? Đây là một gì đấy ạ? Một nội dung chính xác hơn, đúng không ạ? Đây nó mới chỉ là kế hoạch thôi. Và câu trả lời của cô ấy rằng là 아직 모르겠어요. Điều đấy nó càng khẳng định là gì đấy ạ? Một cái kế hoạch nào đó mà chưa hoàn toàn được xác lập. Đấy mới chỉ là ý đồ thôi thì sẽ dùng 으려고 해요. Các bạn hãy nhớ nội dung này nhé. Các bạn thân mến, chúng ta sẽ chuyển sang phần luyện nói ở trang 259 sách giáo khoa. Các bạn đã từng gọi điện thoại ở Hàn Quốc bao giờ chưa ạ? Tình huống đặt ra là các bạn đang ở văn phòng một mình, có một cuộc điện thoại gọi đến tìm thầy giáo của bạn. Thế và bạn sẽ phải nói cho người ta biết là thầy giáo đang đi đâu, đồng thời bạn cũng phải hỏi xem người ta là ai, đúng không ạ? Thế và đầu tiên chúng ta sẽ xem đoạn phim thoại trước, thế sau đó thì các bạn sẽ cùng với cô Kim luyện tập nhé. 베트남 대학교 한국어과 사무실입니다. 안녕하세요. 저는 한국대학교 이윤아입니다. 란 선생님 계세요? 죄송하지만 지금 안 계세요. 그래요. 언제쯤 들어오세요? 아마 2시쯤 들어오실 거예요. 연락처를 남기시겠어요? 제 전화번호는 010-9954-9746입니다. 알겠습니다. 선생님께 말씀드리겠습니다. 감사합니다. 안녕히 계세요. 여러분은 한국말로 전화를 한 적이 있습니까? 자, 전화하는 것을 한번 연습해 봅시다. 여러분은 지금 베트남 대학교 한국어과 사무실에 있습니다. 한국대학교 이윤아 씨가 전화를 합니다. 이윤아 씨가
란 선생님 계세요? 하고 물어봅니다. 하지만 란 선생님은 지금 안 계세요. 그럼 언제 들어오세요? 2시쯤 들어오실 거예요. 대답하십시오. 그리고 이윤아 씨의 전화번호를 물어보세요. 자, 전화번호는 어떻게 물어보면 좋을까요? 자, 여기에서는 전화번호가 몇 번이에요? 보다 연락처를 남기시겠어요? 연락처를 남기시겠어요? 연락처를 말하시겠어요? 하고 물어보면 좋습니다. 자, 연락처는 같이 한번 읽어볼까요? 네, 010 9954 9746 010-9954-9746. 자, 이렇게 이야기를 할 겁니다. 자, 저는 이윤아 씨입니다. 여러분에게 전화를 할 거예요. 여러분이 베트남 대학교 한국어과 사무실에서 전화를 받아보세요. 먼저 한번 따라 하십시오. 베트남 대학교 한국어과 사무실입니다. 안녕하세요. 저는 한국대학교 이윤아입니다. 란 선생님 계세요? 죄송하지만 지금 안 계세요. 그래요? 언제 들어오세요? 아마 2시쯤 들어오실 거예요. 연락처를 남기시겠어요? 네, 제 전화번호는 010-9954-9746입니다. 알겠습니다. 선생님께 말씀드리겠습니다. 감사합니다. 안녕히 계세요. 자, 이번에는 여러분이 전화를 받으십시오. 저는 이윤아 씨입니다. 전화를 하겠습니다. 여러분이 먼저 전화를 받으세요. 베트남 대학교 한국어과 사무실입니다. 안녕하세요. 저는 한국대학교 이윤아입니다. 란 선생님 계세요? 죄송하지만 지금 안 계세요. 그래요? 언제 들어오세요? 아마 2시쯤 들어오실 거예요. 연락처를 남기시겠어요? 네, 제 전화번호는 010-9954-9746입니다. 알겠습니다. 선생님께 말씀드리겠습니다. 감사합니다. 안녕히 계세요. 자, 그럼 이야기를 다시 한번 들어보세요. 베트남 대학교 한국어과 사무실입니다. 안녕하세요. 저는 한국대학교 이윤아입니다. 란 선생님 계세요? 죄송하지만 지금 안 계세요. 그래요. 언제쯤 들어오세요? 아마 2시쯤 들어오실 거예요. 연락처를 남기시겠어요? 제 전화번호는 010
9954-9746입니다. 알겠습니다. 선생님께 말씀드리겠습니다. 감사합니다. 안녕히 계세요. 자, 이번에는 여러분이 전화를 걸어보세요. 제가 전화를 받겠습니다. 저는 베트남 대학교 한국어과 사무실에 있습니다. 여러분은 최유진 씨입니다. 한국대학교 최유진 씨입니다. 도안 선생님 계세요? 하고 이야기하세요. 그럼 저는 지금 안 계세요? 이야기할 거예요. 언제 들어오세요? 하고 물어보세요. 5시 반쯤 들어오실 거예요? 자, 연락처를 남기시겠어요? 하고 제가 여러분 전화번호를 물어볼 거예요. 그럼 여러분은 전화번호를 이야기해 주세요. 전화번호 먼저 한번 같이 읽어볼까요? 네, 010 7313 5569 010 7313 5569입니다. 이야기하세요. 자, 그러면 저는 전화를 받습니다. 여러분이 전화를 해보세요. 베트남 대학교 한국어과 사무실입니다. 안녕하세요. 저는 한국대학교 최유나입니다. 도안 선생님 계세요? 죄송하지만 지금 안 계세요. 그래요? 언제 들어오세요? 아마 5시 반쯤 들어오실 거예요. 연락처를 남기시겠어요? 네, 제 전화번호는 010-7313-5569입니다. 네, 알겠습니다. 선생님께 말씀드리겠습니다. 감사합니다. 안녕히 계세요. Các bạn thân mến, chúng ta sẽ chuyển sang phần nội dung bài đọc ở trang 263 sách giáo khoa. Ở nội dung bài đọc ngày hôm nay, lần lượt sẽ là những cái đoạn viết của Nam, của Han Chi Won, của Lee Chi Hun về cách sử dụng điện thoại. Các bạn sẽ đọc theo sự hướng dẫn của cô Kim nhé. 자, 먼저 남 씨의 이야기를 같이 읽어봅시다. 지난달에 한국에 왔습니다. 일주일에 한 번 가족에게 전화를 합니다. 그래서 회사 근처 공중전화에서 전화합니다. 공중전화는 요금이 비싸지 않습니다. 그런데 요즘 시내에는 공중전화가 많지 않습니다. 그래서 조금 불편합니다. 먼저 여기까지 읽어봅시다. 남 씨는 지금 어디에 있습니까? 네, 지난달에 한국에 왔습니다. 그러니까 지금 어디에 있어요? 네, 한국에 있습니다. 누구에게 전화를 합니까? 가족에게 전화를 합니다. 얼마나 자주 합니까? 일주일에 한 번 전화를 합니다. 보통 무슨 전화를 사용합니까? 공중전화를 사용합니다. 여러분, 공중전화는 무엇이 좋습니까? 네, 공중전화는 요금이 비싸지 않습니다. 요금이 쌉니다. 그럼 무엇이 불편할까요? 네, 요즘에 시내에는 공중전화가 많지 않습니다. 그래서 조금 불편합니다. 자, 그럼 다음 이야기 같이 볼까요? 다음 이야기는 한지원 씨 이야기입니다. 먼저 읽어봅시다. 저는 한국대학교 사무실에서 일합니다. 사무실 전화기는 제 책상 위에 있습니다. 참 편하고 좋습니다.
저는 학생들에게 전화하고 교수님께도 전화를 드립니다. 오늘은 베트남 대학교 교수님께 전화를 드리려고 합니다. 하지만 사무실 전화는 국제 전화가 안 됩니다. 자, 한지원 씨는 어디에서 일합니까? 한국대학교 사무실에서 일합니다. 보통 무슨 전화를 사용합니까? 네, 사무실 전화를 사용합니다. 누구에게 전화를 합니까? 학생들에게 전화를 합니다. 자, 그리고 교수님께도 전화를 합니다. 좋습니다. 하지만 교수님입니다. 높임말 무엇일까요? 네, 전화를 드립니다. 이야기합니다. 학생들에게 전화하고 교수님께도 전화를 드립니다. 오늘은 베트남 대학교 교수님께 전화를 드리려고 합니다. 베트남 대학교 교수님께 전화를 했습니까? 아니요. 아마 못했을 겁니다. 왜요? 사무실 전화는 국제 전화가 안 됩니다. 그래서 아마 베트남에 전화를 할 수 없었을 겁니다. 자, 그럼 다음 이야기 같이 봅시다. 다음은 이지훈 씨의 이야기입니다. 제 손에는 항상 휴대폰이 있습니다. 여자친구에게 하루에 3번쯤 전화하고 10번쯤 문자 메시지를 합니다. 문자 메시지를 보냅니다. 우리는 문자 메시지로 약속 장소와 시간을 정합니다. 휴대폰 요금은 좀 비싸지만 문자 메시지는 정말 편리합니다. 이지훈 씨는 보통 무슨 전화를 사용합니까? 네, 항상 손에 휴대폰이 있습니다. 그러니까 휴대전화를 자주 사용합니다. 누구에게 자주 전화합니까? 네, 여자친구에게 자주 전화합니다. 하루에 3번 전화하고 10번쯤 문자 메시지를 보냅니다. 문자 메시지로 무엇을 합니까? 문자 메시지로 약속 장소와 시간을 정합니다. 휴대폰은 무엇이 편합니까? 예, 문자 메시지는 정말 편리합니다. 하지만 무엇이 조금 나쁩니까? 휴대폰 요금이 좀 비쌉니다. 네, 휴대폰은 요금이 조금 비쌉니다. 하지만 문자 메시지는 정말 편리합니다. Các bạn thân mến, chúng ta sẽ chuyển sang phần nội dung bài viết ở trang 266 sách giáo khoa. Các bạn thường gọi điện thoại cho ai và sử dụng điện thoại nói chuyện gì? Ở hướng dẫn của cô Kim sẽ đưa ra một số những cái câu hỏi như vậy và các bạn sẽ hoàn thành một đoạn viết là mình thường gọi điện cho ai, gọi vào khi nào và gì đấy ạ? để nói câu chuyện gì. 여러분은 누구에게 자주 전화를 합니까? 그 이야기를 한번 써봅시다. 누구에게 전화를 자주 합니까? 어머니. 자, 그럼 어머니에게 전화를 합니다도 좋습니다. 하지만 어머니 전화를 하다 높임말 무엇이죠? 네, 어머니께 전화를 드리다. 전화를 드립니다. 주로 무슨 전화를 사용합니까? 휴대전화를 사용합니다. 얼마나 자주 전화합니까? 한 달에 2번 전화합니다. 무엇에 대해서 이야기합니까? 집안일과 학교 생활에 대해서 이야기합니다. 그럼 이것으로 글을 한번 써보십시오. Các bạn thân mến, chúng ta sẽ chuyển sang phần luyện phát âm. Ở trong phần luyện phát âm bài ngày hôm nay, chúng ta sẽ học về quy tắc phát âm của trường hợp Riêng Phát Chim gặp Niên Phát Chim. Hai cái trường hợp Niên và Riêng này gặp nhau ấy, thì cái sự phân biệt về âm rất là khó. Vì thế cho nên là người ta sẽ đọc cả Niên hay là Riêng đều thành Riêng cả.
Các bạn hãy nghe cô Kim phát âm chính xác những cái âm này nhé. 연필, 연락, 네, 한 명, 한라산, 네. Các bạn ạ, đây là chúng ta có niên, riêng thì chúng ta đều đọc là riêng, riêng. Thế một cái trường hợp tương tự như vậy, ở đây riêng nhưng mà ở trên này là niên. Chẳng hạn như thế thì hai cái trường hợp này cũng tương tự như vậy, chúng ta đều đọc là riêng cả. Các bạn nghe tiếp. 5년, 7년, 네, 만날래요? 네, 설날, 네. Các bạn hãy nhớ quy tắc là gì ạ? Niên, riêng hoặc là riêng, niên. Đấy, trong trường hợp này đều đọc là riêng nhá. Thế và các bạn sẽ phát âm lại theo cô Kim cái âm này. 연필, 연필, 연락, 네, 연락, 한 명, 한 명, 네, 한라산, 한라산, 5년, 5년, 7년, 7년, 만날래요? 만날래요? 설날, 설날, 네. Các bạn hãy nhớ quy tắc là liên, riêng, nếu gặp nhau thì đều đọc là riêng. Và các bạn hãy luyện tập nhiều với nội dung này nhé. Các bạn thân mến, trong phần bài học ngày hôm nay của chúng ta, các bạn đã học các từ mới, các biểu hiện liên quan đến việc điện thoại và sử dụng điện thoại. Ở phần ngữ pháp, các bạn đã học các cái tiểu từ eke, hante, ke, tức là những cái tiểu từ mà thể hiện là hành động đó thực hiện hướng đến ai. Các bạn cũng đã học mẫu câu chiman, tức là hành động ở vế đằng trước với hành động ở vế đằng sau là mâu thuẫn với nhau. Ngoài ra thì các bạn đã học mẫu câu udiako hata. Đây là mẫu câu để thể hiện gì đấy ạ? Ý đồ, kế hoạch của người nói. Các bạn hãy chăm chỉ với những bài mà mình đã học nhé. 여러분 이제 한국어로 전화를 할 수 있습니까? 한국 친구에게 전화를 한번 해보세요. Các bạn thân mến, cảm ơn các bạn đã theo dõi bài học ngày hôm nay. Hẹn gặp lại các bạn ở các bài học tiếp theo. 감사합니다. 감사합니다.